Một tuần tiếp theo, Bạch Nặc đều ở trong khu tập thể là một cô. Con gái hiếu thảo ngoan ngoãn. Sau 2 ngày yên tĩnh đóng cửa không ra ngoài, ngày thứ 3 trước Khải Toàn vừa đi làm, Bạch Nặc liền lẻn ra ngoài ngay sau đó. Cô đi thẳng ra sau núi để luyện tập cùng các đồng đội. Phó đội, tụi tôi sai rồi. Thật sự sai rồi mà, thả tụi tôi xuống đi. Phương Mãnh tối qua dẫn theo 2 người đi làm nhiệm vụ. Việc huấn luyện mấy người còn lại của đội 5 do phó đội trưởng Bạch Nặc phụ trách. Kết quả sáng nay cô vừa vào núi đã thấy mấy người còn lại ra vẻ sơn trung vô đại hổ, đề khỉ làm vương làm tướng. Đúng là chẳng coi vị phó đội này ra cái gì cả. Cách huấn luyện của đội cậu cũng độc đáo thật. Có tiện để người của đội tôi cùng tham gia không? Đội trưởng, gần đây tụi em đâu có chọc giận gì anh đâu nhỉ? Đối với yêu cầu như thế này, Bạch Nặc cũng là lần đầu tiên thấy. Nhưng mọi người đều là đồng đội, là anh em sinh tử, sao cô có thể từ chối được chứ? Đã lâu không gặp nhé. Không phải nói phó đội các cậu đáng yêu ngoan ngoãn, giống như chậu hoa lan mà sư trưởng thích sao? Cao quý thanh tao mà đúng không? Chính là kiểu đáng yêu ngoan ngoãn này đấy. Cậu thử nhớ lại cho kỹ đi. Rốt cuộc câu đó là ai nói? Đội trưởng Phương, vậy nên là phó đội của tụi mình là vợ nhỏ của đội trưởng. Trong mắt người tình hóa Tây Thi, câu nói này áp dụng lên người đội trưởng Phương đúng là chân lý. À đù, cái quái gì thế này? Kiểm soát cơ thể đi. Nè mấy cái dây leo đang quất tới kia. Tôi đang bị treo ngược thế này thì né kiểu gì? Vãi, sao nội lực của tôi không dùng được nữa rồi? Chuyện gì vậy? Quên nhắc các cậu, phó đội của tụi mình tuy không biết y thuật, nhưng lại nghiên cứu rất sâu về huyệt đạo. Lúc trói các cậu, đã tiện tay phong ấn luôn năng lực của mọi người rồi. Thế nên là, đậu xanh rau má. Vậy nên các vị vẫn nên nỗ lực dựa vào thể lực và sự nhạy bén của mình. Cố mà né mấy đòn quất của dây leo đi nhé. Hồng Thuyền Căn đứng cách đó không xa gật đầu hài lòng. Đội 4 và đội 5 của họ là lực lượng chủ lực của 917. Từ khi tiếp nhận trọng trách của đội hành động đặc biệt 917 từ tay tiền bối, đến nay chưa từng thất bại. Nếu không thì mấy người trong đội dù tuổi đời còn trẻ, nhưng quân hàm từ cấp đại đội trưởng trở lên đều là do anh em dùng hàng nóng thật việc thật, dùng cả mạng sống để đổi lấy. Quân công rất ổn, vì thế ai nấy cũng có chút kiêu ngạo tự mãn. Giờ thì hay rồi, cuối cùng cũng có một tiểu ma vương tới, không còn phải lo lắng làm sao để trị đám nhóc con này nữa. Nghĩ đến đây, ánh mắt Hồng Thuyền Căn nhìn Bạch Nặc càng thêm hiền từ. Em gái, sau này em chính là em gái ruột của anh. Nếu ai dám bắt nạt em, cứ về nhà tìm anh trai. Anh thay đồ rồi đi trùng bao tải tên đó để trút giận cho em. Bạch Nặc cạn lời, khóe miệng khẽ giật giật. Tiếp sau đó, âm thanh trong rừng càng thêm vang dội. Tiếng hò hét, dáng vẻ của các thành viên trông cũng linh hoạt hơn nhiều. Hồng Thuyền Căn cũng càng thêm an lòng. Bạch Nặc hài lòng cúi đầu tiếp tục vẽ tranh. Em gái, em đang vẽ gì thế? Đồ tập huấn, quân phục bình thường chúng ta mặc lúc huấn luyện và tác chiến ngoài trời. Vẫn còn chút bất tiện. Em rảnh rỗi không có việc gì làm nên vẽ vài mẫu chuyên dùng để huấn luyện và tác chiến ngoài trời. Cũng có thể gọi là quân phục dã chiến. Ngoài ra, em còn vẽ vài mẫu trang bị chiến thuật phối hợp với quân phục dã chiến khi tác chiến ngoài trời. Ví dụ như đây là dây đeo bằng đạn, đây là bao đựng hàng nóng, bên này có thể để lựu đạn hoặc các loại đạn dược nhỏ. Đặc điểm lớn nhất của bộ đồ tập huấn này là bền, chống bẩn và khi ở ngoài trời có thể ngụy trang tốt hơn. Còn kiểu dáng này cũng giúp giảm bớt sự gò bó của trang phục đối với cơ thể người lính, mà không làm giảm đi chút phong thái và khí thế nào. Bạch Nặc nhớ kiếp trước từng đọc một cuốn sách về đề tài quân sự, trên đó có ghi chép tư liệu về đồ tập huấn quân dụng. Đã đến đây và nhập ngũ làm lính thì việc chuẩn bị trước một số phúc lợi cho đơn vị và đất nước của mình dường như cũng không có gì sai. Nghĩ vậy, Bạch Nặc cảm thấy tầm nhìn của mình bỗng chốc được mở rộng. Nghĩ đến kho đồ chơi đạn dược khổng lồ trong không gian của mình, những dụng cụ quá tiên tiến thì vật liệu thời đại này không cho phép. Nhưng một loại hàng nóng tấn công mạnh hơn dụng cụ hiện có của nước ngoài, cô chắc chắn có thể chế tạo ra một cái. Buổi chiều sau khi thu quân, Bạch Nặc nhờ đội trưởng đội 4 Hồng Thuyền Căn đưa cả hai đội về, còn mình thì quay đầu về thẳng nhà. Cô để lại một câu cho anh lính cần vụ đang chuẩn bị cơm tối, rồi xoay người vào thẳng phòng sách. Đến cơm cũng không ăn, Nặc nói có chuyện rất quan trọng cần làm. Về tới là vào phòng sách ngay. Con bảo cơm tối không cần gọi con bé, để chúng ta tự ăn là được. Chỗ con bé không thiếu bánh kẹo, còn có sữa bột và mạch nha, không lo bị đói đâu. Hay là mình cứ để dành một phần cơm tối đặt trên bếp hâm nóng, để tối Nặc đói thì ăn. Vậy đi, Tiểu Lý tối nay ở lại đừng về ký túc xá nữa. Nếu ban đêm có động tĩnh gì, phiền cậu hâm nóng thức ăn cho con bé. Sáng mai sẽ cho cậu nghỉ nửa ngày để ngủ bù. Ba,
Gần đây cứ để anh Vương, anh Lý ở lại trong nhà đi. Ngoại trừ Phương Mãnh và trung đoàn trưởng trung đoàn độc lập sư 38 bằng quốc vĩ ra. Đừng để bất kỳ ai vào đây. Con gái nhà mình ơi. Chuyện này là sao? Con đang làm gì thế? Có tiện nói cho ba biết không? Đối với Trúc Khải Toàn, Bạch Nặc dĩ nhiên sẽ không giấu giếm. Cô cầm cuốn sổ vẽ của mình, xé mấy trang vẽ bộ đồ tập huấn ra, đặt vào tay Trúc Khải Toàn. Thứ này tuy nhìn đơn giản, nhưng dù sao cũng là sự đột phá của trang bị kiểu mới so với hiện tại. Sau khi chế tạo ra, lớn nhỏ gì cũng được tính là có công trong nghiên cứu quân sự. Chính sự chủ đạo quảng bá và sản xuất quân công này sẽ giúp ba cô khẳng định trên tờ giấy vẽ mà Bạch Nặc giao cho Trúc Khải Toàn không chỉ có hình mẫu đồ tập huấn và trang bị đi kèm, mà bên cạnh còn chú thích kỹ lưỡng dùng loại vật liệu nào là phù hợp nhất. Bạch Nặc ngẩng đầu cười rạng rỡ như ánh mặt trời. Cô trịnh trọng chào theo nghi thức quân đội. Khoảnh khắc này, Trúc Khải Toàn đã hiểu được những lời con gái chưa nói ra. Trúc Khải Toàn ăn vội bữa cơm, rồi dẫn theo cảnh vệ sang nhà tham mưu trưởng ở bên cạnh. Sau đó lại gọi cả chính ủy quân khu tới. Nửa tiếng sau, nhà quân trưởng xuất hiện một cảnh vệ mới. Công việc chính của anh ta là canh giữ sân vườn, tuân theo mệnh lệnh của Bạch Nặc. Một tiếng sau, Tiểu Vương leo tường nhảy ra từ sân sau nhà tham mưu trưởng. Nửa tiếng sau đó, anh ta lại âm thầm bắt nghiên cứu viên trưởng của quân khu tới nhà tham mưu trưởng. Bạch Nặc quay lại tầng 2, dặn dò Hoa Hoa và Phú Quý canh cửa cho kỹ. Sau đó cô tiến vào không gian. Trong kho dụng cụ của cô có rất nhiều thứ vượt xa thời đại này. Bạch Nặc dừng mắt tại một loại dụng cụ mà 10 năm nữa mới có khả năng được thiết kế và nghiên cứu thành công đến hàng nóng tấn công Gi-36. Bạch Nặc cầm lấy đồ chơi này tháo rời với tốc độ nhanh nhất, kiểm tra kỹ lưỡng toàn bộ các linh kiện, vật liệu cần thiết cho loại hàng nóng này. Phần lớn là nhựa kỹ thuật, một loại vật liệu có thể thay thế kim loại. Nó giúp chống ăn mòn và giảm trọng lượng của bản thân đồ chơi, rất thích hợp cho những đơn vị dã chiến phải hành quân mang vác nặng như họ. Hơn nữa, nhựa kỹ thuật đối với nước Long Quốc hiện nay cũng không phải là loại vật liệu có chi phí quá cao. Quyết định chọn nó vậy. Xách đồ chơi lên, cô quay người rời khỏi kho dụng cụ. Bạch Nặc viết ra các thông số của nhựa kỹ thuật trước, đồng thời còn tính toán ra một loại vật liệu mới. Thông số mang tên polyethylene, là một loại vật liệu hóa học có khả năng chịu nhiệt cực cao. Nếu nghiên cứu thành công, có thể trực tiếp đưa hiệu năng của món đồ này nâng lên thêm một đẳng cấp nữa. Trúc Khải Toàn không ngờ mức độ tập trung nghiên cứu của con gái mình lại giống hệt ông ngoại của nó. Cửa phòng sách đóng chặt suốt một tuần ròng rã. Trong thời gian đó, ngoài Phương Mãnh, sau khi hoàn thành nhiệm vụ trở về có vào thì chưa từng mở ra. Cũng trong lúc này, trong khu tập thể quân khu đã xảy ra một chuyện lớn. Cô em chồng hay đến thăm nhà lão Ngô, hóa ra đã bị người của Ủy ban kỷ luật quân đội bắt đi. Tối hôm đó, ngay cả vợ và con trai của trung đoàn trưởng Ngô cũng bị đưa đi hết. Ngay lúc này, cánh cửa phòng sách nhà họ Trúc đóng kín suốt một tuần, cuối cùng cũng được đẩy ra từ bên trong. Anh hai, em thành công rồi, em thành công rồi. Em đã làm ra được rồi. Anh hai, em đã nghiên cứu thành công loại nhựa định hình rồi. Mọi thông số đối chiếu đều không có vấn đề gì. Độ chịu nhiệt của món đồ này đủ để chịu được độ bùng nổ của hàng nóng tấn công. Chúng ta thành công rồi. Trúc Khải Toàn đứng bên cạnh ngơ ngác luôn. Ban đầu thấy con gái đột nhiên lao ra thì vui lắm. Ai dè trong trước mắt, con gái đã nhào vào lòng thằng nhóc thối tha kia rồi. Chưa kịp để người làm cha như Trúc Khải Toàn giận dỗi, ông đã thấy con gái rượu của mình đang giơ một món đồ chơi màu đen có kiểu dáng rất lạ mắt. Cái này, Niu Niu, thứ trên tay con là cái gì thế? Bà Trúc, bà xem mau. Đây là mẫu hàng nóng tấn công kiểu mới con vừa chế tạo. Con nói cho ba nghe, món đồ chơi này của con còn lợi hại hơn cả X-47 nhiều. Toàn bộ làm bằng nhựa kỹ thuật, trọng lượng giống chỉ có 3,6 kg. Mỗi phút có thể phát ra 750 đơn vị. Tốc độ đầu đạn 920 m/giây. Tầm tác động hiệu quả lên tới 800 m. Hơn nữa, con đã nâng cấp và cải tiến các thông số nhựa kỹ thuật, tạo ra một loại nhựa kỹ thuật đặc trùng kiểu mới. Việc này giúp tăng đáng kể khả năng chống ăn mòn và chịu nhiệt độ cao cho đồ chơi, khắc phục được nhược điểm biến dạng do nhiệt độ cao khi các loại dụng cụ bằng nhựa tác động liên tục. Ngoài ra, ba nhìn cái ống ngắm này đi. Con áp dụng nguyên lý ngắm quang học, thiết kế ống ngắm tích hợp hồng ngoại ban đêm. Dù là ban ngày hay ban đêm, đều có thể nâng cao tỷ lệ tác động chính xác. Con gái, đi thôi, cùng ba tới quân khu thử đồ chơi nào. Đúng rồi, có vật liệu để dùng không? Có chứ, ba quên rồi sao? Mấy hôm trước Phương Mãnh có mang tới cho con một đống đồ. Nếu không thì con gái ba chỉ với 2 bàn tay trắng làm sao chế được đồ chơi. Đồ Phương Mãnh mang tới đều là mấy thiết bị cơ khí nhỏ, còn lắp ráp lúc rảnh rỗi. Còn có một túi thuốc để làm đạn nữa. Con đã tiện tay làm được 2 băng đạn rồi. Nói xong, Bạch Nặc lấy luôn băng đạn còn lại trong túi ra, đưa cho người cha đang mặt mày rạng rỡ vì hạnh phúc. Trúc Khải Toàn nghe vậy
thì không thể chờ thêm được một giây nào nữa. Bảo Tiệu Vương mau ra ngoài đánh xe. Ông muốn tới trường bắn của quân khu ngay. Lãnh đạo, ngài định đi đâu thế à? Thưa tướng quân, và thế là từ một chiếc xe ban đầu đi từ khu tập thể tới trường bắn đã biến thành 3 chiếc. Bởi vì tham mưu trưởng đã kéo chính ủy lên xe của chính ủy, rồi bảo cảnh vệ của mình lái xe riêng tới viện nghiên cứu công xưởng dụng cụ để đón viện trưởng và nghiên cứu viên trưởng tới. Mọi người đứng tại trường bắn, lặng im quan sát. Chúc quân trưởng đích thân trao món hàng nóng kiểu dáng lạ mắt kia vào tay phó trung đoàn trưởng Phương. Ngay sau đó, mọi người nhìn thấy Phương Mãnh Sải bước tiến lên phía trước, đi tới vị trí đã định, thực hiện động tác chuẩn mực giơ hàng nóng lên. Khoan đã, bia bắn là ai đặt thế? Sao lại đặt xa như vậy? Đúng rồi, chỗ này chắc phải 700 mét rồi ấy chứ. Ai đặt vậy? Tiểu tử, mau đi hỏi chính ủy xem. Không cần phiền đồng chí từ đâu. Bia bắn là do chúng tôi bảo người dựng đấy. Tầm bắn này đối với món đồ này là vừa đủ. Cái gì? Phương Mạnh không lãng phí thời gian nữa. Sau khi giải thích xong, anh quay người lại, giơ hàng nóng lên nhanh chóng nhắm thẳng vào bia. Khi tiếng vang vừa dứt, cả trường bắn không một ai lên tiếng. Ai nấy đều há hốc mồm kinh ngạc, vẻ mặt căng thẳng nhìn chằm chằm vào bia bắn ở phía xa. Khi tận mắt thấy một lá cờ đỏ nhỏ được giơ lên, trong trường bắn lập tức vang lên hàng loạt tiếng hít khí lạnh. Ngay sau đó, Trúc Hải Toàn đích thân cầm bộ đàm lên, ra lệnh cho binh sĩ dựng bia ở khoảng cách 750 mét. Khi tiếng vang lại nổi lên rồi im bặt, nơi đây dường như đến cả tiếng thở cũng không còn nghe thấy. Mau gọi lãnh tiểu đoàn trưởng của trung đoàn độc lập sư 39 tới, bảo cậu ta mang theo túi thuốc. Giờ này chắc cậu ta vẫn đang ở bệnh viện quân khu. Rõ, thưa đồng chí Bạch. Khi bên cạnh tấm bia ở tầm tác động 800 mét lại một lần nữa giơ lên lá cờ đỏ nhỏ, vị nghiên cứu viên trưởng của viện nghiên cứu hít một hơi sâu, rồi trợn mắt ngã ngửa ra sau. Lãnh Dung đã tới được 10 phút, vội vàng đỡ lấy ông lão đang ngã xuống, tay kia nhanh nhẹn cầm lấy một cây kim châm, rồi đâm thẳng vào người ông lão. Mẹ kiếp, sau này để xem thằng khốn nào con dám chê hàng nóng của chúng ta là thanh củi mục nữa. Ha ha ha, tốt, quá tốt rồi. Thật sự là quá tuyệt vời. Không chỉ có tham mưu trưởng mà sau khi tận mắt chứng kiến uy lực của mẫu hàng nóng mới đó, tất cả những người có mặt đều không kìm được mà đỏ hoe mắt. Có người thậm chí không thể kiềm chế mà để nước mắt rơi lã chã. Có được món đồ chơi này, sau khi ra chiến trường, chẳng phải sẽ đánh thắng được nhiều trận hơn sao? Chẳng phải sẽ giúp thêm nhiều chiến sĩ có thể bình an trở về nhà sao? Khi chuyện này được báo cáo lên Bộ Công trình Cơ khí số 3 tại Kinh Đô, toàn bộ ban lãnh đạo cấp cao của bộ đã bị chấn động. Bộ trưởng Bộ Công trình, sau khi gặp viện trưởng viện nghiên cứu công xưởng quân đoàn 28 đích thân lặn lội tới, thì không dám chậm trễ dù chỉ 1 phút, dẫn theo thư ký đi thẳng tới Bộ Tư lệnh Quân khu Tổng. Con gái à, con thật sự giao hết mấy thứ này cho ba sao? Đồng chí Trúc già này, cho con hỏi một câu, con là gì của ba? Nói nhảm, con là con gái của ta chứ ai. Con gái ruột thịt hẳn hoi. Vậy nên, con giao thanh của nghiên cứu của mình vào tay cha mình thì có vấn đề gì chứ? Chẳng lẽ ba định chiếm đoạt, tranh công lao của con gái ba chắc? Hay là định đem đồ đi tặng không cho người khác? Việc đó dĩ nhiên là không rồi. Đứa nào dám tới cướp công của con gái ta, ta sẽ tiện nó đi bằng một phát đồ chơi ngay. Thế chẳng phải xong rồi sao? Con đoán lát nữa phía Bộ Công trình sẽ cử người tới. Món đồ này chắc chắn phải được sản xuất tại dây chuyền của xưởng dụng của quân khu mình. Những tư liệu này con đã chuẩn bị rất hoàn chỉnh, bao gồm cả tỷ lệ thông số của nhựa kỹ thuật đặc trùng. Cứ để phía viện nghiên cứu thống kê lại. Sau khi thiết lập dây chuyền là có thể sản xuất được rồi. Mau chóng đưa đồ chơi tới tay các chiến sĩ ở biên giới và quân khu là điều tốt nhất. Ngoài ra, con không thích môi trường ở viện nghiên cứu, càng không thích phải ở cùng một đám người trong một cái phòng thí nghiệm. Thế nên nếu bên đó muốn mời con tham gia, ba cứ trực tiếp từ chối giúp con là được. Con sẽ không lộ diện đâu. Công việc trên người con đã đủ nhiều rồi. Thật sự không còn thời gian để gánh vác thêm cái nào nữa. Được rồi, vậy cứ giao cho ba. Yên tâm, có ba và ông nội con ở đây. Không ai có thể ép con làm những điều con không thích đâu. Niu Niu nhà chúng ta chỉ cần vui vẻ, làm những việc mình thích là được rồi. Sau này nếu con còn muốn làm nghiên cứu, cũng không cần phải chui giúp trong phòng sách nhỏ trên tầng 2 để sau ba bàn bạc lại với chú Vương của con. Xây riêng cho con một phòng thí nghiệm ngay cạnh nhà mình. Muốn vật liệu gì, cứ bảo chú Vương đi tìm giám đốc xưởng dụng cụ mà lấy. Chúng ta không thèm sang viện nghiên cứu chen chúc với đám người đó. Được đấy, bà Trúc, không ngờ ba lại tâm lý như vậy. Nói xong, Bạch Nặc vẫy vẫy tay với ba mình, rồi mang theo khí chất phóng khoáng rời khỏi văn phòng quân trưởng. Tại trạm gác cổng, một người đồng đội gọi Vệ Thánh, người vừa mới từ nhà ăn đi ra. Trung đội trưởng Vệ, chỗ trạm gác có bưu kiện của anh đấy, gửi từ quê lên. Cảm ơn nhé, Vệ Thánh nói. Chờ chút, mấy anh em tụi tôi đi cùng anh. Này Thánh, có phải ba mẹ lại gửi đồ ăn ngon cho tụi mình không? Ôi trời, ba mẹ tốt với tụi mình quá. Biết điều chút đi được không? Đó là đồ ba mẹ tôi gửi cho tôi mà.
Ông kia, đều là anh em một nhà cả. Ba anh hay mẹ tôi thì cũng đều là ba mẹ chung của tụi mình hết. Anh mà cũng nỡ ghét bỏ tụi tôi sao? Lần trước hũ tương ớt mà ba tôi gửi lên, cậu cũng ăn không ít đâu nhé. Đi thôi, đừng lề mề nữa. Mau tới phòng nhận bưu phẩm xem ba mẹ lại gửi gì cho nào. Chắc là mấy món đặc sản rừng tích trữ được sau vụ thu hoạch mùa thu. Chắc chắn là có tương nấm mẹ tôi làm rồi. Tôi nói cho mấy ông nghe, tương nấm mẹ tôi làm thơm nước mũi luôn. Mỗi tội làm cái đó vừa tốn công lại vừa tốn dầu. Chỉ có cậu con trai út này mẹ mới nỡ làm cho ăn thôi. Chắc là còn có thịt thỏ em gái tôi bắt được nữa. Trước đây em gái tôi có viết thư kể là nó đi theo một người chị em rất lợi hại, học được vài chiêu săn bắn, bắt được bao nhiêu thỏ mang về nhà. Thịt thỏ khô chị dâu cả tôi làm cũng là tuyệt phẩm đấy. Chắc chắn là có phần của tôi rồi. Nghe vậy thì cái bưu kiện lần này chắc to lắm nhỉ. Chứ còn gì nữa. Không phải tôi khoe đâu. Ở nhà địa vị của tôi chỉ thấp hơn em gái một xíu thôi. Ba mẹ tôi cưng chiều cậu út này lắm. Chị dâu cả và chị dâu hai cũng đối xử với tôi rất tốt, như chị em ruột vậy. Cho dù anh cả hay anh hai muốn bắt nạt tôi, các chị ấy cũng sẽ trị mấy ông anh đó giúp tôi. Thật hay đùa thế. Mấy người họ vừa đi vừa ồn ào tới trạm gác. Trên chiếc bàn dài chất đầy bưu kiện. Bên cạnh đống thư từ có một cái kiện hàng khổng lồ, cực kỳ nổi bật. Vãi chưởng, nhà đại gia nào mổ lợn hay sao mà gửi làm thế? Không sợ mọi người ghen tị à? Lão Ngụy, anh đúng là bảo bối trong lòng ba mẹ thật đấy. Cái gì? Anh lại đây xem này. Trên này ghi đúng địa chỉ nhà anh mà. Công xã Nguyên Sơn, huyện Phúc Hưng, thành phố Khai Nguyên, tỉnh Liêu Ninh, Thất Thủy Đại Đội. Người gửi là Ngụy Trung Bình, Lý Thúy Nga. Tôi nhớ đây đúng là tên của ba mẹ anh đúng không? Ừ, được rồi. Đừng lải nhải nữa. Mau vác đi thôi. Lát nữa mà gây ra phẫn nộ thật. Nếu để đám nhóc trong đội mà nhìn thấy mấy thứ này thì tụi mình không giữ nổi đâu. Vệ thành cúi người chuẩn bị vác bưu kiện lên. Binh sĩ gác cổng vội vàng gọi lớn. Này, trung đội trưởng, bỏ súng đi. Cái đó không phải của anh đâu. Anh lấy nhầm rồi. Sao lại không phải? Đây rõ ràng là do ba mẹ nhà họ Vệ gửi tới mà. Trên này còn ghi rành tên ba mẹ của Vệ thành đây này. Nhưng mà tên người nhận là thủ trưởng quân khu chúng ta. Binh sĩ đứng gác tại trạm cổng đột nhiên gọi Bạch Nặc, người đang chuẩn bị đi ra khỏi cổng. Đồng chí Bạch, chào cô. Bên phòng nhận bưu phẩm có kiện hàng của cô đấy. Phiền cô qua đó ký nhận một chút. Binh sĩ gác cổng nhấc một cái bưu kiện dài bằng cánh tay trên bàn lên, đưa cho trung đội trưởng Vệ đang đứng đó. Đây mới là bưu kiện của anh. Không sai, là của tôi. Cảm ơn đồng chí. Đồng chí Bạch, không có gì đâu. Đây là nhiệm vụ của chúng tôi mà. Phiền cô ký tên vào đây là có thể mang bưu kiện về rồi. Được rồi, Bạch Nặc nói. Ai gửi thế Niu Niu? Em xem này, chú Ngụy và dì Thúy Nga gửi đồ cho chúng ta này. Bên trong chắc là vẫn còn áo len mà thím Thúy Nga đan cho hai đứa mình đấy. Dạo trước lúc tôi gọi điện cho đại đội, chú Ngụy có nhắc tới một câu, còn nói là chị Dài Dài đã chuẩn bị cho hai đứa mình mấy con thỏ khô đấy. Anh hay bảo ông nội Ngụy còn cho hai đứa mình gửi trước tiền mừng tuổi năm mới, nói là mỗi người 5 đồng, là tiền lương 2 tháng này của ông nội Ngụy kiếm được ở trong xưởng đấy. Bảo là đứa trẻ nào trong nhà cũng có. Hai đứa mình cũng có tiền mừng tuổi ông nội Ngụy cho à. Vậy 5 đồng này có phải nên chia cho tôi không? Mơ đẹp nhỉ, thím Thúy Nga dặn rồi. Tuyệt đối không được thả lỏng tiền tiêu vặt của đàn ông. Nếu không là kiểu gì cũng sinh hư. Nên là anh đi đừng có mà mơ nhé. Tịch thu luôn nè, leo leo. Đó là tiền mừng tuổi ông nội Ngụy phát cho tôi mà. Bà không được tịch thu đâu. Không là tôi gọi điện về nhà mách lèo đấy nhé. Xì, tôi mới không sợ đâu. Ông nội Ngụy nói rồi, con dâu cả chi trưởng nhà họ Ngụy làm chủ gia đình. Tôi cứ nghe lời thím Thúy Nga thôi. Vệ Đông đơ mặt ra nhìn hai người bọn họ rời đi, vội vàng bóc bưu kiện của mình ra tìm. Mở phong bì chút một hồi chỉ thấy có 2 tờ thư. Tiền mừng tuổi của mình đâu rồi? Chẳng phải đứa trẻ nào cũng có sao?